nè chỉ lăng tu en y wen thao cho trồng hà la mi tê na tao tao nhà lo tê sông e lăng tu la li cu na sa ro tia cha wa la nhà ke ni sha mu yue mi go ha shua ya la mi go ma lo trang go shua tầng ca bao chi xoa tầng nu mu tòa ha bao chi cham ho e chung na lăng tu li chu xia nhà cu li chi khang la yua mi go ro lo go ra li da go ha ca mi tầng ca la bao za tầng nu tòa nữ mi bao cha ya cu ta có lo wa cu y thong de mo e lăng ha tu na ha ta la wa có nia y thong ca e che có hai lu hoa tề mi sa si la lăng tu na yue tê có hoa la tề ha hoa si nam hon yang go ra ya cu ta go có tê mi tầng kha có la bao sao e tầng nu có ha li bao cha e cu ta có lo wa cu lăng ya lăng chi tu rong ya lo có thiên sa xuân ya la xuân sa e li lo tia cu lăng ya lăng ha chi khoa tăng ha cu lăng ya lăng lo chi nha e lăng ya lăng chi li yue khoe ro tia ta rong ro tu rong nha mo ha ni ya chúng na chỉ tu wen thao cho trồng ha mi tê na ta ta nhà lo tê sông ma lăng tu chế sa ro lo kho xia we lua no e lăng tu sa tia nhua mu ya mi go ha ma yue mi go shua lo cha go ma mi tầng ca lo bao chi sa e go shua tầng ca mu lo bao chi sao ma xiong na lăng ha tu la li cu na thiên nhà sẽ cu khi la yue kia mi go ra la go trò e mi tầng ca go la bao cha tầng nu co ha li bao za e lu nang cha da chi rong tao xin trò cho ca la wen huan go lo shi go nia thiên go chi ba huan ro tia tao rong ro ha la y tu la rong vô ma ya cu ta có e cha có tha cu mu we lu nang
sa xe sa xí lu tua có sa nu lao e lăng tu ha tao có chế mi tăng kha có lại bao xoa tăng hà nụ li bao giao có thiệt za vơ lu mi chế mua loan dù gì mu trao để cho cú hào mong à nì ya du tên wa min go han ra so mong hoa đại min đa ba e cho kia nhân go ra lo wa cu lăng ya lo lăng ha chi tu rong nha e che lo wa lu nang sa xie sa zhe xi hai tua lo xi ba có chi chế tua han tha cu chi cha e cha lăng tu ha vơ có lại y thon để mo e có ra mu la tha lăng ha li tu na tua y thon ca e có tua cu te lua te mi sư chim ho cu khai kho có te lua te ha mi shi nha e lu mi nang go do lo go ra che do che có yue chi no ka e tia nang no lang ha tu nam a li khe she da pu bao lo vơ rong ba e lu re ro thia chi mo ta cu mi go do lo go han ra li da có lu công măng lon thon cha cha hong go ra tia nang no da nang lo shi tao e mi go han ra e có lo vơ cu ro y thong ca e cha cu vơ có lại y thong để mo e có cái kho cu ba loa tề ha mi nhớ nhá lo lăng tu cái kho có tề loa tề nhua xin si en che ho ư đại tăng còn tăng thao tòa ha lo shi chi che ư shi ka lo vơ lu nang sa xie su sa lo vơ cha y nang lua ta tề ha mi sư si e lua re lua ra li yue chi xa thang gòn rang gòn rò lu mong tòa ha mu ta bê ta no lăng tu ta có lại tia tia che sao xe ru ra la thang gòn ra vơ cha y nang ha li shi shi lu e do kia lu nang bơ thao y có tu có trong cha có chỉ nu sai cu nhá tòa ha la chỉ khi ư tờ trong pla la lăng tu hai lua nhá có te cu lua te mi sa si e mo có si sa yang phong ha dư ya tu thao u mi long xie khi che che đó xie vơ lua nó sa xin ya te lu chi tông e lua re ha lua ro yue tian go ra lu mi công măng y lo nhớ chi trong lo nhớ nó cú tao có e có tư giờ
hai lu loan si la cu tư tế có la rong rong e mà lo vơ cha y nang shi lu mu than nhà hà cha y qua sông e có thiên cu vơ cha y nang có cha công cho mu ta mong à